Bây giờ là mùa xuân, nhưng nắng gió Sài Gòn lại đượm một không gian mơ màng của mùa thu. Mời các bạn yêu thơ bốn phương thưởng thức những vần thơ đẹp của Hoàng Vinh, người thi sĩ của xứ Huế mộng mơ. Và những thi phẩm đẹp này sẽ được diễn ngâm qua dòng thơ Hồng Vân. Bao năm xa cách quê nhà, niềm thương nỗi nhớ vẫn vương ngậm ngùi. Đêm đêm chuyện gió xoay chiều, lệ rơi từng giọt, trăng mờ bóng mây. Qua bài ngậm ngùi mà Hoàng Vinh diễn đạt sau đây. Chẳng nhớ cảnh chia phôi, mây trắng lang thang khắp đỉnh đồi. Viện xứ bao năm còn cách trở, quê nhà ngang dặm vẫn xa xôi. Mỏi mòn ẩn giật thân chìm đắm, ngỡ ngẩn sầu đau phần nổi trôi. Giang vật thâu canh mi ước lệ, tàng thu lá rụng cũng đành thôi. Đứng trước một cánh rừng hoang không mấy ai thích, nhưng họa sĩ Hoàng Vinh đưa vào tác phẩm nghệ thuật với nguồn cảm hứng của tác giả đã tạo thành tác phẩm vô giá qua bốn câu thơ như sau: mầm sống trong cằn cỗi. Sông vươn lên từ cõi chết, rừng hoang nguyệt lộc ăn sương xa. Đá cười hoa nở, cây rơi rụng, hút đồi cao gió vần hành. Đã khá lâu cứ miệt mài ở xứ người, qua bao mùa tuyết đổ lá vàng rơi, qua thu đến thân cằn cõi, bao giờ gặp lại giấc mơ xưa. Qua bài Viện xứ. Bao lâu ước mộng ngóng nhìn trời, cứ mãi dừng chân ở xứ người, khoảnh khắc
mây bay qua chớp nhoáng, liên miên tuyết đổ phủ đầy nơi. Đàn hay văng vẳng theo mây gió, rượu quỷ lung linh chẳng thấy vơi. Đông lạnh thu buồn luôn chuyện mãi, trăng mờ nước cạn bàng hiên có gì thương xót cho bằng. Ta lang thang ở xứ người, cứ mãi nhìn mây với gió, tuổi đời loáng qua. Phải chăng là phần số thôi đành cam chịu? Bài thơ Gợi gió ngàn mây. Đã bao lâu mây giăng sầu ảm đạm, tà dương vương vấn dưới ảnh mây bay. Rằng nước lao sao sóng cứ tỏa bay, dòng đời phiêu bạc tâm thời sông sao. Sao ta cứ mãi dừng chân xứ người, hỏi đến mây, mây cứ lơ lửng trôi. Hỏi gió thông reo vi vụt lưng đồi, ta hỏi với trăng mây vờn bóng nguyệt. Thế thôi ta đành cam phần số trời, dừng chân tự hỏi ân tình bao xa. Ánh mắt chiều thu làm sao đồng cả tâm can, khiến người ngơ ngác âu sầu đường tơ. Bài thơ Gió thu. Chiều về giọt nắng sâu vương, gió thu lồng lồng theo đường lá rơi. Ánh vàng loáng lộ khắp nơi, mắt huyền gieo mộng cho đời nên thơ. Tóc mai xe gió lơ thơ, bóng mờ lơ lửng đường tơ tỏ bay. Nào ngờ lá cuốn chiều nay long lanh ánh mắt mà say ngất lòng. Ông thầm ấp ủ chờ mong đường tơ khéo dệt cho xong mộng vàng.